Muối ớt xả chanh chấm cùng cóc nha, cóc non đó. Này ra chợ mua 25.000 một cân cóc. Cái muối ớt xả chanh này chấm cùng với cóc nó ăn ngon lắm nha, kiểu sinh ra để dành cho nhau ấy. Mà cái muối này nó cũng không quá mặn, thơm mùi chanh sả, mà hạt nó nhỏ nhá, không phải là hạt dạng hạt to, nên là ăn không sợ bị đau răng.